Gặp cuộc thế chẳng qua tuồng mộng nào, cuộc tri quan thường di khách tài quan. Nghe chuông linh sớm rứt bề ái hà, kẻo vật dục cũng lôi vào bể khổ. Sa môn chi nhận tính đồ, mãi dòng dòng cạn mỗi tựa hồ gớm mà ghê. Một là gây nghiệp trần mê, hai là tan nát phu thế một đời. Lòng ta trong sạch ơi ơi, người sao chẳng xét lùng lời phi ngôn. Cờ quy ngựa chốt đánh dồn, trước sau cũng chớ giống tồn an quy. Ngàn xưa mấy bậc anh hào, nằm gái nếm mật già nào trách than. Làm cho kẻ bảo ngựa nghiêng, đạo lành mở cửa nơi miền Nam ban. Trời thu ám đạm mai đi, nạn tai nhương dân bởi vì trời điên. Thảm thương lời thử huyền, chớ lòng đâu có lo riêng nổi mình. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa chư quý vị đồng đạo, chương trình phổ truyền giáo lý Phật giáo Hòa Hảo, tôi xin trân trọng giới thiệu bài Cảm Tác. Bài này Đức Thầy viết tại Bạc Liêu ngày 29 tháng 6 năm Nhâm Ngũ 1945. Tôi xin thành kính đọc lại. Nam mô A Di Đà Phật. Ngồi mà ngắm nghĩ chuyện xưa, thánh hiền chẳng biết sao vừa lòng dân. Đêm thân mà rứt nở trần, nở trần đâu khéo trần ngần chúng ra. Nhìn đời lụy muôn mưa xa, thế gian đuôi tối nửa ma nửa người. Muôn gieo gian một tiếng cười, nhưng lòng chẳng nỡ khi người mê si. Đâu thông pháp luật từ bi, gán cho tăng sĩ làm chi sự đời.
con thuyền bát nhã xa khơi, dầu cho sóng gió rã rời cùng cam. Thường nhân là tánh tục phàm, biết đâu tội phước luận đàm tương lai. Tình trường đầy dây thi hài là gì chẳng biết, những bài học mà xưa. Thánh nhân còn hỏi răng chùa, huống chi Phật đạo tam thừa quy mô. Sa môn chi nhận tính đồ, mãi dòng cạn mỗi tựa hồ gớm mà ghê. Một là gây nghiệp trần mê, hai là tan nát phu thế một đời. Lòng ta trong sạch ơi ơi, người sao chẳng xét luận lời phi ngôn. Cờ quy ngựa chốt đánh dồn, trước sau cũng chớ giống tồn an quy. Tỏ lời tâm quyết lâm ly, mong ai ngộ nhận quyết nghi duyên trần. Chết lầm mà mang nghiệp giao thân, chỉnh hè dai giác thánh thần chép mà biên. Phật ta nói gót Phật tiên, ngợi khen cũng mặc điều quyền cùng hai. Thương đời phải chịu đắng cay, thân danh chẳng hoàng trong gai chi sờn. Ít ai nghe rõ dòng đời của người dứt bỏ quán ơn cõi phàm. Ngày hằng giấy ngủ quy tam, sắc không không sắc tánh phàm đổi thay. Chẳng qua tay ách những ngày, nên phần xác thịt đỏ đài trần gian. Lìa quê tách bước xa ngàn, gia đình chẳng đói còn màng chi ai. Dốc tâm nguyện đến Phật đài, hiệp cùng chư Phật đổ dài chúng mà sinh. Nền gian một tiếng chuông linh, cho người trong mong biện minh lẽ nào. Gặp cuộc thế chẳng qua tuồng mộng nào,
cuộc tri quan thường di khách tài quan. Nghe chuông linh sớm rước bề ái hà, kẻo giật dục cũng lôi vào bể khổ. Di dầu lập chớ công danh, đến khi rốt cuộc cùng đành thả trôi. Lá úa vàng nó rụng người ơi, muôn năm mới có một thời, tới kỳ hiệp hội Phật trời định phân. Con là lành đều đủ nghĩa nhân, cha là Phật thánh tiên thần phước dư. Có đâu như thế bây giờ loạn luân can kể bất từ bất lương. Thân ta giàu lắm đoạn trường, cũng làm cho vẹn chữ thương nhân loài. Ngày kia thỏa chí làm trai, tiếng lành như thế hương bay nực nồng. Bây giờ bờ bến chưa xong, dở dang thời dần mà lòng chẳng nao. Ngàn xưa mấy bậc anh hào, năm gái nếm mật già nào trách than. Trường phu chi cả dọc ngang, dạo trong bốn biển mới trang thánh hiền. Làm cho kẻ bảo ngửa nghiêng, đạo lành mở cửa nơi miền Nam ban. Tiếng đờn hò liếu cống sang, đêm khuya khuyên nhủ khắp tràng chúng mà sanh. Thu còn gặp lúc trăng thanh, gian lời thỏ thẻ như cành ghẹo chim. Thấy trong người ấy thanh liêm, tỏ bài tâm sự ráng tìm cho ra. Bồi hồi chợt tỉnh Nam Kha, đường danh nếu lời xem ra ít gì. Trời thu ám đạm ai bi, nạn tai nhương dẫn bởi vì trời riêng. Thảm thương lời thử huyền, chớ lòng đâu có lo riêng nổi mình.
Mờ mờ tỏ tỏ xinh xinh, đêm nay bóng nguyệt như rình xem ta. Miệng cười ta bảo hằng nga, làm ơn rồi chớ sang hà nơi đâu. Gặm trong cõi tạm nhiệm màu, ngập mang xa thịt khó hầu cao bay. Chữ tài thường gặp chữ tay, trở triệu tạo quá ông bài trò chuông. Ta nào có muốn tranh đua, dung trồng cõi phúc chờ mùa trổ bóng. Bay mùi thơm cả Tây Đông, Bắc Nam nhân vật lạc hồng thành thơi. Tâm hồn hoài cảm nơi nơi, gặp người hữu chi đôi lời cảm ơn. Nam mô A Di Đà Phật.